Quý vị và các bạn thân mến, ngày 12 tháng 3 âm lịch năm Quý Mão vừa qua, tôi có về thăm một người bạn tại thôn Ngọc Trì, xã Bình Định, huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh. Khi vừa tới đầu làng tôi đã thật sự cảm thấy ngỡ ngàng và choáng ngợp. Tại một vùng quê thuần nông nhưng kinh tế của người dân thôn Ngọc Trì đều rất khá giả. Đa số đều là những nhà gác 3-4 tầng và đan xen những ngôi nhà biệt thự rất hoành tráng. Người bạn của tôi đã giới thiệu và đưa tôi ra tham quan phong cảnh đình làng Ngọc Trì. Đình được tọa lạc trên một thửa đất khá rộng, cao nhất làng. Trước cửa đình có cái ao làng to tạo nên điểm nhấn tâm linh phong thủy rất hài hòa. Đình làng Ngọc Trì được khởi dựng từ bao giờ? Qua lời bạn tôi giới thiệu, thì đình làng Ngọc Trì vốn được khởi dựng từ thời nhà Lê. Nơi đây luôn là một trung tâm văn hóa tín ngưỡng của người dân địa phương. Trong những năm kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ, đình làng Ngọc Trì là một trong những cơ sở hoạt động cách mạng quan trọng. Khi bị đế quốc thực dân Pháp phát hiện, họ đã đốt phá hoàn toàn. Sau khi hòa bình lập lại, cán bộ và nhân dân địa phương đã đóng góp công đức phục dựng đình làng với quy mô nhỏ. Năm 1994, đình làng Ngọc Trì đã được xây dựng lại và đã trải qua nhiều lần trùng tu tôn tạo. Đình làng Ngọc Trì phụng thờ vị thần nào? Đình làng Ngọc Trì được nhân dân phụng thờ Đức Thành Hoàng làng Lạc, Lã Nam Đế tướng quân. Tương truyền ngài Thành Hoàng làng Ngọc Trì là con của thủy tổ Lạc Long Quân, thuộc dòng dõi con rồng cháu tiên. Ngài đã có nhiều công lao lớn trong việc giúp nhân dân trị thủy nên đã được lập miếu phụng thờ. Đến thời vua Lý Anh Tôn đã sai Thái úy Tô Hiến Thành đi dẹp giặc Chiêm. Ngài Thái úy đã vào đình làng Ngọc Trì thành tâm cầu đảo để mượn cờ thần đi đánh giặc. Giặc Chiêm thành đại bại hoàn toàn dưới tay quân sĩ của tướng Tô Hiến Thành. Sau khi Thái úy dẹp giặc chiến thắng khải hoàn, ngài đã tấu lên nhà vua rằng đã được một vị thần tại làng Ngọc Trì phù trợ. Vua Lý Anh Tôn liền ra phong Mỹ tự cho thần là Lã Nam Đế Lang Quân. Các triều đại về sau này đều ban sắc và ra phong Mỹ tự cho thần. Những hiện vật cổ quý hiếm được lưu giữ tại đình làng Ngọc Trì. Đình làng Ngọc Trì hiện còn lưu giữ một số tài liệu cổ vật quý như 8 đạo sắc phong gồm các niên đại 1741, 1767, 1783, 1786, 1853, 1880, 1887, 1909, 3 bia đá niên đại thời triều Nguyễn, một thần tích thời triều Lê do Nguyễn Bính là soạn giả, một chuông đồng và một số đồ thờ tự thời triều Nguyễn, độc bình, lư hương, hoành phi, câu đối, hộp sắc, đài trầu. Đình làng Ngọc Trì được xếp hạng di tích quốc gia vào năm nào? Đình làng Ngọc Trì tại thôn Ngọc Trì, xã Bình Định, huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh, ngày 13 tháng 2 năm 1995 đã được xếp hạng cấp quốc gia, thuộc loại hình di tích kiến trúc nghệ thuật. Hiện trạng lúc xếp hạng công trình có kiến trúc kiểu chữ đinh, gồm 2 tòa tiền tế và 1 tòa hậu cung. Tòa tiền tế có 3 gian 2 trái với 4 mái đao cong và toàn bộ cột kèo đều bằng gỗ. Bộ vì nóc ở gian giữa theo kiểu con chồng trụ giá chiêng. Hệ thống cửa mở chính ở 3 gian giữa theo kiểu thượng song hạ bản. Đình tọa tây bắc và hướng đông nam. Toàn bộ kiến trúc, trang trí đều được chạm khắc tứ linh, tứ quý giống phong cách thời triều Nguyễn. Tòa hậu cung gồm 2 gian được ngăn cách với tòa tiền tế bởi bức cửa cấm. Kiến trúc hậu cung đơn giản hơn. Đây là nơi tôn nghiêm phụng thờ chính cung Đức Thành Hoàng làng. Trong hậu cung được bày đặt án thờ, ngai, bài vị và một số đồ thờ tự được giữ lại từ thời triều Nguyễn. Rất vinh dự cho cán bộ và nhân dân thôn Ngọc Trì, vào ngày 27 tháng 2 năm 2010 đã được Chủ tịch nước Nguyễn Minh Chiết về đình làng Ngọc Trì dâng hương và trồng cây lưu niệm. Đình làng Ngọc Trì được xây dựng lại vào năm nào và hết bao nhiêu kinh phí? Trải qua nhiều năm, đình làng Ngọc Trì đã bị xuống cấp nghiêm trọng. Nhằm bảo tồn di tích và giữ gìn bản sắc văn hóa truyền thống của quê hương, sau nhiều lần họp bàn thống nhất, đến tháng 9 năm 2018 chính quyền và nhân dân địa phương đã khởi công xây dựng lại tòa tiền tế đình làng Ngọc Trì. Toàn bộ cột kèo đều bằng gỗ lim Nam Phi, theo kiến trúc truyền thống cổ xưa bằng gỗ lim Nam Phi. Dưới sự đảm nhiệm của công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng Minh Anh, sau hơn 14 tháng thi công liên tục, tòa tiền tế đình làng Ngọc Trì đã được hoàn thành. Đặc biệt với những đóng góp công sức, tài chính của cán bộ và nhân dân cùng các con em địa phương đang công tác làm ăn trong và ngoài nước đã liên tục gửi tiền về công đức. Chính vì vậy, ngoài việc xây dựng lại tòa tiền tế, nhân dân đã tiếp tục xây dựng thêm các công trình kiến trúc khác như cổng tứ trụ, sân, tường bao, với tổng giá trị hoàn thành các hạng mục đã hết hơn 13 tỷ đồng. Lễ hội đình làng Ngọc Trì được tổ chức vào ngày tháng nào? Đình làng Ngọc Trì là nơi sinh hoạt văn hóa tâm linh của nhân dân thôn Ngọc Trì. Nơi đây là một nét đẹp văn hóa, là cội nguồn của dân tộc. Hàng năm vào ngày mùng 6 tháng 3 âm lịch, nhân dân thôn Ngọc Trì lại mở hội đình làng truyền thống để tưởng nhớ đến công lao to lớn của Đức Thành Hoàng Lã Nam Đế tướng quân. Nội dung video trên kênh Tôn giáo tín ngưỡng đến đây xin phép được khép lại. Nếu thấy video hay xin các bạn hãy nhấn like, bình luận và chia sẻ
để lan tỏa nội dung video này tới cộng đồng. Quý vị và các bạn nhấn đăng ký kênh và nhấp vào biểu tượng chuông dưới góc phải màn hình để nhận được thông báo những video tải lên mới nhất. Cảm ơn quý vị và các bạn.